tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với S Queen. Mọi người dạo này thế nào? Hơn 2 tuần rồi mình mới gặp lại mọi người đúng không? Mình bị nghẹt mũi này, xong rồi mình có rất là nhiều bài để làm ấy, cho nên là không thể làm video được. Thì hiện tại mình đang ở trường của mình để quay video cho mọi người. Mặc dù là hôm nay trời lại không có nắng tiếp, thế nên là ánh sáng vẫn không được như mình mong muốn. Mình hứa là khi mà có nắng một cái là mình sẽ quay cho mọi người những thước phim và những cái màu sắc nó đẹp hơn, nó tươi sáng hơn như thế này nhiều. Chủ đề của video lần này là mình sẽ nói về 5 điều mình thích và 5 điều mình không được thích lắm ở Nga nhé. Nào, chúng ta cũng bắt đầu vào video ngay thôi. Điều thứ nhất mà mình thấy thích nhất ở Nga đấy chính là không khí trong lành và ít ô nhiễm. Nếu như mọi người không biết thì Nga là một cái đất nước mà có rất là nhiều cây xanh, cũng như là có diện tích rừng lớn nhất thế giới. Mình chưa được đi đến nhiều thành phố ở nhiều các quốc gia trên thế giới, nhưng mà trong số những cái thành phố mà mình đã từng biết đến hoặc từng đến ấy, thì mình chưa thấy thành phố nào mà có nhiều công viên và có nhiều cây xanh ở trong thành phố như là Moscow. Thứ hai nữa là ở bên này thì cái hệ thống những cái xe làm sạch đường phố này, mình có thể thấy rất là nhiều các loại xe, kiểu xe quét rác này, rồi xe phun nước này, thậm chí là mình còn có thấy cả những cái người lao công, người ta đi quét từng cái mảnh vỏ giấy, vỏ kẹo ở trên đường ấy. Lúc đầu thì mình cảm thấy rất là kiểu bất ngờ, tại sao người ta đi quét từng cái như thế thì đến bao giờ mới hết. Nhưng mà thực sự là nếu mọi người ra bên ngoài ấy, thì rất ít khi thấy có những cái giấy rác này kia quá nhiều, hầu như là người ta sẽ dọn đi hết. Ngoài ra thì nước Nga cũng là một đất nước có cái độ phân bố dân cư không cao, mật độ dân cư khá là thấp. Không khí ở bên này rất là ok, đặc biệt là so với Việt Nam và các nước châu Á khác. Còn một điều nữa là khi đi ra ngoài thì mọi người sẽ không thấy ai đeo khẩu trang cả, kể cả khi có virus mọi người vẫn không ai đeo khẩu trang hết. Điều thứ hai mình thích ở nước Nga là có rất nhiều danh lam thắng cảnh và có rất nhiều các cái di tích lịch sử. Ở đây cái gì cũng đẹp hết luôn, kiểu đi thậm chí là chỉ nhìn những cái tòa nhà thôi cũng thấy nó rất là đẹp rồi, con người cũng đẹp, nói chung là cái gì cũng đẹp. Sang Nga chả có bổ cái gì, chỉ bổ mắt thôi. Ngoài ra thì ở nước Nga thì có 4 mùa rõ rệt: xuân, hạ, thu, đông. Thế nên là khi mà mỗi mùa đến thì lại có một vẻ đẹp rất là riêng. Ví dụ như là mùa xuân thì mọi người có thể thấy lễ hội khắp nơi này, rồi cây trái đâm chồi nảy lộc. Khi mà một mùa đông dài đi qua thì những cái cây kiểu đen xì nảy lộc xanh ấy nhìn rất là đẹp mắt. Ngoài ra thì mùa hè thì có đêm trắng này, bầu trời mùa hè thì thôi rồi mình không cần phải nói luôn, mỗi ngày lại có một cái màu khác nhau. Và mùa thu thì có lá vàng rơi, nói chung là một khung cảnh rất là lãng mạn mọi người ạ. Và mùa đông thì có tuyết trắng, mặc dù rất là lạnh ấy, thì đúng như mình nói, đấy chỉ là bổ mắt. Nếu mọi người nhìn từ trong nhà nhìn ra thì sẽ thấy rất là đẹp, nhưng mà ở trong đấy thì rất là lạnh, nhưng mà cũng đáng để xem đúng không? Điều thứ ba mình thấy thích ở đây chính là hệ thống phương tiện giao thông công cộng cực kỳ phát triển. Khi mà nói đến phương tiện công cộng ở Nga thì không thể không kể đến metro, có nghĩa là tàu điện ngầm rồi. Theo như mình biết thì là tàu điện ngầm ở Nga lớn thứ 5 thế giới dựa trên lượt người sử dụng. Mình thấy không hề sai khi metro được mệnh danh là cung điện ngầm dưới lòng đất. Mỗi bến lại có một cái kiến trúc riêng và rất là cổ điển, cổ kính, có những cái thì rất là hiện đại, nói chung là cực kỳ thích luôn. Mình sẽ không bao giờ bị lạc nếu như mình có một tip sau đây, đấy chính là tìm chữ M màu đỏ như thế này. Chữ M màu đỏ chính là bến tàu điện ngầm, mà hệ thống tàu điện ngầm ở Nga khá là nhiều đấy, nhưng mà rất là dễ hiểu và rất là dễ nhớ. Mình thậm chí là không cần dùng quá nhiều đến Google Maps hay là gì đâu, mình chỉ cần tìm thấy cái chữ M đấy thôi là mình đi đến đâu cũng có thể về nhà. Ngoài hệ thống metro ra thì hệ thống xe buýt này, tramway hay là tàu điện các thứ cũng rất là phát triển. Điều thứ tư mình rất thích ở nước Nga đấy chính là lò sưởi ở Nga. Như ở Việt Nam mình phải mua lò sưởi điện này, rồi lò sưởi này, lò sưởi kia vào mùa đông. Ở bên này thì mùa đông cực kỳ lạnh luôn, nếu mà dùng vào những cái lò sưởi ấy thì không thể nào mà đủ được. Và mọi người cũng có thể thấy là như kiểu ở Hà Nội á, mùa đông đến mà lạnh thì các bạn lười đi tắm đến mức nào, kiểu lười đi tắm rồi mỗi lần đi vệ sinh là một cực hình. Ở bên này thì có hệ thống lò sưởi chạy quanh năm luôn, cứ mùa đông đến một cái là có lò sưởi, lúc nào cũng có luôn, mà không chỉ ở nhà đâu nhá, mà ở tàu điện ngầm này, ở cửa hàng này, ở nhà hàng, ở đâu cũng có hệ thống lò sưởi hết. Khi mà mọi người đi ra ngoài ấy, mọi người thấy lạnh một tí thôi, nhưng mà mọi người chỉ cần vào trong chỗ nào đấy một cái là ấm lại ngay. Ngoài ra thì hệ thống lò sưởi ở bên này thì được chạy bằng nước nóng, có nghĩa là người ta sẽ đun nước nóng ở một chỗ nào đấy, một nhà máy nào đấy mình không biết, sau đó sẽ chạy quanh nhà như thế này và để cho nhà ấm lên, rất là an toàn
không hề sợ là rò rỉ điện hay là như kiểu lò sưởi than hay gì đấy ở Việt Nam. Điều thứ 5 mà mình rất thích khi ở Nga đấy chính là phúc lợi dành cho học sinh sinh viên. Có rất nhiều các cái phúc lợi dành cho học sinh sinh viên, nhưng mà có 3 thứ điển hình nhất, đấy chính là thẻ xã hội. Thẻ xã hội này giảm giá cho mọi người đi phương tiện công cộng cực kỳ nhiều. Ví dụ như là khi mà mình chưa có thẻ xã hội ấy, thì mình mua vé tàu điện ngầm 2.000 rúp một tháng. Nhưng mà khi mà mình có thẻ xã hội rồi, mình chỉ mất tới 400 rúp mà thôi. Một cái khoản tiền rất lớn đúng không? Được discount rất là lớn như thế. Thứ hai nữa là khi mà đi mua sắm này, nhà hàng gì đấy, khi đi ăn chẳng hạn, hoặc là đi bảo tàng, tất cả những cái đấy thì đều được discount nếu mà bạn xoay thẻ sinh viên ra. Ít nhất là phải được 10%. Thậm chí là có những cái bảo tàng mà các bạn chỉ cần cầm thẻ sinh viên đi thôi là các bạn như kiểu vào miễn phí luôn ấy. Nữa là tiền ký túc xá. Nếu khi mà các bạn đi du học, ví dụ như là ở Mỹ, ở Anh, ở Úc, tiền ký túc xá có thể lên tới vài trăm đô, ví dụ 200, 300, thậm chí là có chỗ 500 đô một tháng, là tầm 10 triệu đúng không? Nhưng mà các bạn có biết được rằng là ký túc xá ở bên này bao nhiêu không? Trong số những cái ký túc xá mình biết và mình đã từng đến thì không có ký túc xá nào quá 2.000 rúp, có nghĩa là không quá 800.000 đồng trong một tháng. Không phải là cái chất lượng kém mà nó rẻ như thế đâu, mà tại vì đã được trợ giá rất nhiều từ chính phủ Nga. Đấy cũng là một trong những cái điều mà khiến cho du học Nga rẻ hơn rất là nhiều so với đi học những các nước khác. Chúng mình cùng nhau nói đến 5 điều mình không được thích lắm khi ở Nga nhé. Điều thứ nhất khiến mình không được thích lắm khi mà ở Nga đấy chính là có quá nhiều người lao động nhập cư là lao động chân tay từ các nước CIS. Mình thì không phải là một người có tư tưởng racist hay là gì đâu, nhưng mà vì cái lượng người nhập cư khá là nhiều như thế, người ta rất là khó để mà kiểm soát là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là trong những cái người đấy thì có rất là nhiều các thành phần xấu ấy. Đối với người Nga ấy thì người ta cũng không dám làm gì mấy, tại vì người ta ở bất hợp pháp ở bên này mà. Nhưng mà đối với người nước ngoài như bọn mình, như kiểu sinh viên các thứ, sẽ rất dễ bị bắt nạt và bị gặp nguy hiểm ấy. Mình cũng biết có một vài các trường hợp các bạn bị đánh hội đồng chẳng hạn, hoặc là bị cướp giật này kia. Các bạn nữ thì bị trêu chọc bám đuôi. Chính mình cũng đã từng bị rồi, bám theo mình này, thậm chí là về đến tận cửa ký túc xá của mình luôn. Thậm chí là có nhiều lần ấy mình kiểu phải chơi chiêu mọi người ạ. Nghĩa là cái lúc đấy mình lên tàu điện ngầm ấy, mình thấy người ta nhìn mình kiểu nhìn chăm chăm vào mình ấy luôn. Mình đi đến đâu và đi theo đến đấy. Mình biết là người đấy là có thể là người ta sẽ theo đuôi mình, nên là khi mà đến cái bến đấy, thực ra là cái bến đấy không phải là cái bến mình xuống, nhưng mà mình vẫn cứ xuống. Xong rồi cái người kia đúng là xuống theo mình luôn. Cái lúc mà cái cửa metro nó gần đóng lại, cái cửa tàu nó gần đóng lại, mình trèo lên một cái thì cái cửa nó đóng sập lại luôn, là cái người kia không thể lên được nữa. Thế là mình đi tiếp đến cái bến của mình và mình đi lên. Trời ơi, cái lúc đấy kiểu thót tim luôn đấy. Gọi là chỉ cần một tích tắc nhỏ như thế này thôi là mình cũng có thể biết đâu được cái chuyện gì có thể xảy ra đúng không? Thì đấy là cái lý do mà mình rất là sợ khi mà bên này. Mình biết là ở đâu cũng có những cái thành phần như thế thôi, không phải chỉ riêng Nga. Nhưng mà ở bên này thì nó sợ hơn một chút, tại vì đơn giản là mình là người nước ngoài. Điều thứ hai đấy chính là vẫn còn nhiều các cái tư tưởng lạc hậu. Nếu như các bạn không biết thì nước Nga vẫn còn có rất nhiều những người có tư tưởng về racism, về phân biệt giàu nghèo và thậm chí là phân biệt LGBT, phân biệt giới tính nữa. Những cái khác mình có thể chưa được trải nghiệm nhiều, nhưng mà riêng cái racism và phân biệt giàu nghèo thì mình đã từng gặp rồi. Nó thực sự không hề dễ chịu một chút nào. Điều tiếp theo mà mình không thấy thích lắm đấy chính là đồ ăn không đa dạng mọi người ạ. Quanh đi quẩn lại chỉ có những cái món ăn như thế thôi, và cũng chỉ có những cái thực phẩm như thế thôi, không có quá nhiều các cái sự lựa chọn ấy. Điều thứ tư mình cảm thấy rất là buồn khi mà ở Nga đấy chính là không có nhiều địa điểm vui chơi ngoài trời. Ở bên này cũng có phố đi bộ như kiểu phố đi bộ Arbat hay là một số các phố đi bộ khác, nhưng mà cái sự nhộn nhịp như kiểu phố đi bộ nhà mình không có chuyện đấy. Ngoài ra thì no street food. Mỗi lần buổi tối đi ra ngoài đường kiểu cảm giác kiểu thê lương rất thê lương luôn, kiểu đi chỉ thấy xung quanh là những quán ăn chính ấy mọi người, không phải đồ ăn vặt ấy, quán cà phê hoặc là quán đồ ăn nhanh là hết rồi, không còn một cái gì cả, nên là mình rất là buồn. Và điều cuối cùng khiến mình rất là buồn khi mà ở Nga đấy chính là bị chặn rất là nhiều chức năng ở trên internet. Thì mọi người sẽ rất là khó khăn để mà connect và thậm chí là không thể mở được luôn. Và điều duy nhất các bạn có thể làm đó chính là sử dụng VPN. Mà VPN thì tất nhiên mọi người vẫn phải trả tiền để sử dụng VPN mà đúng không? Cái trang web mà
điển hình đối với mình. Nếu như bạn nào mà kiểu giống mình hay xem những cái video Việt Sắp các thứ ở trên Dailymotion thì mọi người sẽ thấy là sang bên này là mình không hề mở được Dailymotion nữa luôn. Thế là một thiệt thòi rất là lớn của mình. Ngoài ra thì một cái nữa phổ biến hơn đó chính là Instagram. Có rất là nhiều những cái chức năng ở trên Instagram và Facebook hay là những cái mạng xã hội như thế bị chặn ở Nga. Ví dụ như là cái tính năng thêm nhạc vào trong story ấy không hề có ở Nga mọi người ạ. Ở YouTube cũng thế, có rất là nhiều các cái video bị chặn. Thế là mình đã nói xong 5 điều mình thích và 5 điều mình không thích lắm ở Nga rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem video này. Nếu mọi người đồng ý với mình và bất cứ những cái nào hoặc là mọi người không đồng ý lắm thì mọi người cũng cho mình biết ở bên dưới để cho mình xem là có cái gì sai không nhỉ? Có phải là mình đã bị sống với những con người không được tốt lắm hay là làm sao đấy không? Nói chung là nếu mọi người thấy thích thì đừng quên like, share, comment, subscribe, bấm nút chuông để nhận được thông báo mỗi khi mà mình ra video mới nhé. Ngoài ra thì follow mình trên Instagram và Facebook. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye.